Dạ, kính chào quý vị các bạn. Thể theo là lời yêu cầu của 100.000 khán giả trên kênh Colorman. Hôm qua mình là livestream xong rồi rất nhiều bạn nói là chú ơi phải đến bánh canh Bà Ly nha. Dạ, mặc dù là tối hôm qua là tiếp khách, là hôm nay là khản tiếng luôn. Vẫn còn chưa tỉnh rượu luôn. Nhưng mà sáng nay phải đi, đã về tới Tây Ninh là phải ăn bánh canh, mà đã về tới thành phố Tây Ninh là phải ăn bánh canh Bà Ly. Dạ, ở đây là bánh canh Bà Ly ở ở số 132 đường Nguyễn Thái Học, phường 3, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh. Dạ, cái nhà nó rất là rất là cổ luôn. Cái mái ngói ở phía trước có cái mái ngói ve ra. Mẹ nghe nói là bà Ly già lắm rồi, lớn tuổi lắm rồi. Nào mời quý vị các bạn. Cảm ơn các khán giả yêu thương đã chỉ cho Colorman rồi. Một cái địa điểm rất là thú vị. Bánh canh gà heo. Cái sợi bánh canh này nhỏ xíu rồi ta. Dạ, chào bà. Ăn gì đây? Heo gà. Dạ, bà cho con ăn gì ăn đó. Dạ. Thôi cho con ăn gà đi, bánh canh gà. Vậy thôi thập cẩm đi. Dạ, thập cẩm đi ha. Dạ. Heo. Cái sợi bánh canh này nó nhỏ ta. Bà Ly là bà hả bà? Bà Ly rồi. Để ăn tôi nhỏ rồi tôi đấy. Bà làm cho mấy bạn này trước đi, xong con đứng con quay chút xíu con. Quy với anh Vượng ăn cái gì rồi? Tô này là 25.000. Dạ. Tô này là 20. Dạ. 20. Này là 25.000. Dạ. Thôi cho con tô 25 đi. Cho con ăn ít bánh lắm, ít bánh. Dạ. Dạ, xí bánh thôi. Rồi bà năm nay nhiêu tuổi mà bà còn đứng bán nha bà? 78 tuổi rồi. Dạ bao nhiêu ạ? Có 78. 78 hả? Ồ. Bán 2 năm đã được 60 năm rồi. À, bán 2 năm nữa 60 năm hả? Trời ơi. Gà rồi còn thấy gà nó con thấy không? Dạ. Mấy câu nè Trang ơi, bưng đi. Trời ơi, cái nhà này chắc cũng cả trăm năm rồi ha. Dạ. Chưa cứ vài giờ đây tới giờ. À dạ. Đó, thập cẩm mà có 25.000 rồi, trời quá trời thịt luôn. Quyết. Rồi cái chén nước mắm mới dã man này, chén nước mắm bên kia là quyền. Đó. Đúng rồi, đó, cái chén nước mắm đó là ngất ngay luôn á. Thấy sao vậy? Thấy đồ đặng rồi. Đủ chưa? Dạ rồi. Cho hai anh đó trước đi. Không, con ngồi dưới đây, Rồi, con ngồi đâu? Con ngồi đây, Dạ. Ngồi đâu? Dạ, con ngồi đó, Trời ơi, 60 năm. Hèn chi hôm qua ai cũng khán giả cũng kêu đi tới ăn bánh canh Bà Ly đi chú ơi. Bữa nay Ai kêu? nên dạ thì khán giả của con đó, con có cái kênh đó. Bưng này bên kia ra. Con livestream. Dạ. Đang bưng này để nó bưng cho con. Để cho. 8 buổi sáng thôi hả bà? Con suốt nhà tới 12 giờ trưa. Ủa rồi sáng nhà bà mấy giờ? Lúc này đang để tầm chiều tụi nó tới gần 7 giờ. Trời ơi, gần 80 tuổi mà. Bưng ở đây, tô này bên đây ra. 80 tuổi mà bà thức khuya sao bà chịu nổi? Đây nè, bên đây hai đứa ăn bên đây. Dạ. Dạ. Băng đây từ nó ăn sau đi. Cho con xin cái chén nước mắm nha. Đây nè, có chén là nó gì đi mất cho. Dạ. Nè, đang bưng nó nào, ăn cái mặn cho nó nè. Trời ơi, 80 tuổi luôn. Mà bán từ sáng cho tới 10 giờ khuya. Rồi sáng mấy giờ bà dậy? 5 giờ mấy, 6 giờ. Trời ơi, 5 mấy 6 giờ. Cũng có mấy đứa nhỏ nó làm. Vậy. À, bánh canh là cứ tới đâu mình bỏ vô tới đó hả? Cái nó thấm đúng không mà? Bỏ như vậy cái chút xíu nó nổi lên liền. Còn đó chút bỏ vô vậy. Cái gì mới bỏ vô nó không nổi. Bỏ chút xíu nó nổi lên. Nó nổi lên vậy cái vớt ăn cái gì à. Bánh canh thì mình lấy từ lò hả? Lò mà Tây Ninh là đặc biệt có một lò này thôi. Nó nổi lên đã chưa? Giống như là nó có ai ở dưới đẩy lên vậy. Sao dưới này nó nổi. Đã chưa? Đó, con thấy không? Nổi lên là phải vớt. Dạ. Vớt rồi chút nó rụt. Dạ. Bà không có con cháu nào nối nghiệp bà thế hả? Có
nhỏ Cái cái chị nậu đẩy dưới hả? nha. Dạ. Cái ngày chủ cái xong tính nó qua đó. Nhưng mà trước đời bà là có ai là ai bán chưa hay là bà là đời đầu? Bán từ nhỏ tới lớn. Bán từ nhỏ tới lớn luôn. Bán mà hồi xưa ở đây đâu có người ta gánh không mà. Bán gánh hồi xưa bán gánh bây giờ thì già lắm, ở đây tới chỉ có 4 cái nhà thôi. dạ. Ở đây bên kia là ấp chiến lược cái rồi cái trong có tre nữa. Đi qua từ bên kia qua đây là bán phải. được rồi quá ấp chiến lược luôn kìa. Qua tre đi qua là phải chung với cái ấp chiến lược. Dạ. Đi về kia còn này đi quanh lên. Ủa nhìn cái nhà này vui dữ rồi kìa. Hả? Đây khách mối luôn hả bà? Hả? Đây khách mối luôn hả? Mấy ngày này ăn quen rồi. Dạ. Trời ơi khách cũng già ngang chủ luôn. Có mấy ông kia còn già lắm rồi. Mấy ông nói thấy thương lắm. Dạ chắc cũng phải 70 mấy quá. Rồi cô 86 hả? Trời ơi U80 bán cho U90. Không phải đi giới thiệu cái nhà này mới được. Rồi cái nhà này độc đáo lắm này, nhìn cái cửa nào mà cậu thấy không? Đó. Đỉnh ha. Ở hôm nay có mấy cái nồi là cái nồi mấy cái bếp xưa thì xưa bếp củi luôn nha. Ủa, nhà cổ nhà lâu đời dễ sợ luôn đó. Dạ con ở Sài Gòn mà quê con thì ở Gò Dầu. Dạ. Dạ. Vậy hả? Quê Gò Dầu ở cái khúc bánh tráng á con. Dạ. Chết trai Gò Dầu ở góc nào cũng vậy. Khúc đâu khúc nào Quy. Gò Dầu ở đâu? Ở đâu sao hả? Tại chợ. Không nhớ nữa. Hả? Qua chợ. Qua. Ủy ban chợ hả? Dạ dạ. Trên đường trên đó hả? Nhà Vuông hồi xưa. Hồi xưa là tại chợ có cái nhà Vuông. Không, nhà con là xưa ở Bình Dương. Rồi xong một nhánh về đó. Yeah. Mà bữa con về đó mới năm ngoái về đó mới phát hiện ra là nhà đó, cho nên là bây giờ nên hỏi gì con không biết nữa, thiệt luôn. Còn nhỏ. Dạ. Đi lại Gò Dầu ở tại cái đường trên này chạy thẳng xuống thấy không? Ủa Ngay vậy? đầu sân banh vận động á. Dạ. Ngay đầu sân banh. Dạ. Đó là nhà đó từ nhỏ ở nhỏ lớn thì có chồng về đây. Ồ, nhà chồng ở đây. Nhà này nhà chồng. Còn bà là bà ở trên kia. Ở Gò Dầu. Ở ngay chỗ hồi xưa là có bảo hiểm cái bông á, chạy thẳng xuống. Ngay dưới đầu sân banh hồi xưa đó. Giờ cũng còn mấy nhỏ cũng còn ở dưới. Cái bằng đây chúng sắp đình á. Bà Ly Xóm Đình hả? Ở trên á. Dạ. Về đó giờ có mấy nhỏ. Trời gì bán tô có 20 ngàn sao lời trời. Nhiều chứ cho cái lời. Bán cho vui. Ngày giờ cái 60 kg hả chứ hồi đó ngày bán ngày 200 mấy chục kg. Mà bán có ngàn tô thôi. Trời ơi. Hồi đây chắc ông nội rồi lại. Hồi đời ông nội mày lại. Cũng cho giờ có mấy ông già làm ở thành phố á. Dạ. Mấy ông Cũng lâu về đây mà. Ông ăn về đi hết nậu rồi. Về hưu rồi đi làm gì cái gì hưu hồi đó chứ là toán học trò. Chứ không? Hồi xưa là học trò không à. Trò đông lắm. Đúng vui. Giờ mấy ông làm lớn rồi. Dạ. Mấy cái ông ở hôm qua mà cũng ra đây ăn. Hỏi thăm kia gì mới biết ông đó là ông già. Dạ. Ông về coi bà Ly có còn sống không? Dạ. Thế là ông không biết mình, ông ăn hoài mà không biết. Hỏi là gì nào là bà nào là bà Ly, nói tôi nè chị chứ. Trời ơi tôi có một bạn già, nó hỏi tôi nó nói bà Ly còn sống không? Nó biết á. Hồi xưa là bán học trò thôi mà. Dạ. Rồi bán từ hồi ngàn tô luôn hả? Trời ơi bán cái gì? Ngàn cắt hay cắt? Bà Ly bán hầu có một cắt hai cắt. cắt hai cắt lận, cắt hai cắt, 3 cắt, 5 cắt. Rồi lên tới nhiêu rồi tới ta xài bạc triệu giờ ta đâu có nhớ. Hồi xưa là ai sao biết vậy nó nhớ kỷ niệm bằng cắt không? Cái bà già đó đó. Đi gấp cái giường này. Đây đâu có nhà. Dạ Vòng tới kia. Cái bắt đầu ba biểu bán cho bà cháu ban cắt rồi nó trời còn mới gánh ra bà ba, còn mới hạ cắt đi. Không bán bà phải gì. Rồi 7-8 tuổi mà. Quạt bát dễ sợ luôn. Bà chửi dữ lắm. Bà nói đụng đỉ ần Ly á. Đụng đi. Bà chửi biết sao không? Vàng ta còn bán trắng mà mua cắt nó không bán rồi bán 2 cắt. Bà chửi ta vậy cái thành ta tôi nhớ tới giờ lần cắt 2 cắt. Nhớ ra. Rồi chơi dạ. Đi. Dạ con ăn để ngồi dạ. Dạ.
vui lắm, nhiều kỷ niệm. Dạ dạ dạ. Này nó món mặn nè, này nó món ngọt nè. Dạ. Về cái tụi nó ưa hỏi lắm. Dạ. Vui đâu. Nó yêu nhau, cái nói chừng rồi nó thâu nhau. Dạ. Trời ơi, cái bỏ con rồi gì nữa chơi. Như khách ăn mà từ lúc mà cưới nhau tới lúc bỏ nhau là cũng báo nè, cũng tới báo cáo nữa. Vui. Dạ. Ôi, nước lèo ngon, nước trong mà ngọt dễ sợ luôn, nước trong vắt luôn. Ngọt lắm luôn nha bà con. Tỉnh rượu liền. Cái bánh mì. Có bánh mì nó vui vậy. Bánh canh giả rượu, bánh canh giả rượu. Chụp tấm hình mới được. Cái tiệm bánh canh 60 năm. Rồi nói nghe dễ thương. Ráng bán cho tới 2 năm nữa, đủ 60 năm rồi nghỉ mà không biết sống nổi luôn. Dư sức. Trời ơi. Con thấy dì Ly là sao khỏe quá mà sao mà. Giờ có Covid. Ớt mà ớt tươi nha, chứ không phải là ớt xay, nhìn ngon lắm. Và đặc biệt là nóng. Đó, nãy giờ mình đứng bưng cái tô ra nói chuyện mà vẫn còn nóng luôn. Rồi cái quán nhìn Huyền đúng là đúng kiểu huyền thoại ấy. Này là những qua mình livestream mình nhớ có mấy bạn kêu bánh canh bà Ly, bánh canh bà Ly đi chú ơi. Trời ơi, là sáng nay nói thiệt luôn là không có nhớ là cái quán bánh canh tên gì luôn. May quá có bạn tài xế của mình, có bạn một cái bạn tài xế trẻ của mình đó, là bạn nói có cái quán bánh canh ở đây mà lâu năm lắm rồi, 60 năm rồi anh đi ăn không? Cái nhà cũ lắm, cái nhà nhìn còn cái mái ngói nó dễ thương lắm. Xưa là bà bán gánh, bánh canh gánh. Trời, cái này mà cái này là không làm được tiếng rau uổng ha, nhưng mà tại bà không có gánh đi bán nè. Hồi xưa ta bán tới 2 kg rồi. Dạ. Cái độ cũ lại. Hồi đến hồi xưa. Dạ. Giờ nó đi hết ác rồi, hồi xưa là bắt cho biết không? Dạ. Hồi xưa gánh. Hồi xưa là gánh bán. Gánh đi chứ đây đâu có ai đâu, nhà này đâu có ai. Tôi nói là đồng mã không. Dạ. Không biết hả? Dạ không. Nguyên đồng mã lớn 50 tấn đường lên luôn. Dạ. Mấy ngàn cái đồng mã luôn. Sao nó giải tỏa hết. Trời, nước mắm mặn đã quá. Ăn đi, quay hoài vậy rồi nó nguội hết rồi. Dạ không. Dạ lát làm nóng lại sao? Dạ. Cháu hai cái mẹ cha vậy.
Gà ngon quá Dì Liên. Dài dài ngon. Bữa nay nên ăn thập cẩm, vừa có gà, vừa có heo, vừa có huyết. Ăn tôi về là 20.000 nè. Đó, đó. Đó, 20.000 đó, cái đó là Ủa sao của con không có da heo vậy? Hình như quên da heo con rồi. Mình để mình đi về Tây Ninh á, mà không biết không? Về Tây Ninh là thấy ở đâu á, thấy ban quán bánh canh hủ tiếu rất là nhiều. da heo nè. Dạ con cảm ơn. Bình thường sợ ăn da lắm, mà về nói chung là ăn bánh canh mà không có da là không ngon. Trời ơi xỉu luôn. Yeah. Rồi có ớt nữa đã. Đi ra thẳng đây cũng giữa nhà. Dạ. Nhà tới đây gần đất này á, tới mấy đường trắng này. Dạ. Đây chỉ có đường xe lâu chạy thôi. Ồ. Chứ đâu có đi được đâu. Dạ. Ngoài nhà này, cái nhà này giữa đất nè. Dạ. Mà trèo lên nó thấy ba cái đỏ. Dạ con cảm ơn chị. Dạ đâu có, con ở Sài Gòn. Ở đây chứ không phải ở đây. Dạ con ở về bển. Sài Gòn. Trời. Sài Gòn chứ không phải Nhìn mình giống Việt kiều lắm hả ta? Dạ không, con ở Sài Gòn. Dạ. Tôi cũng ở Sài Gòn. Ồ dạ. À Bình Chánh nè. Dạ. À Gò Vấp. Dạ. Dạ con ở quận 7. Với con có nhà Bình Thạnh nữa. Dạ. Dạ. Trời ơi bà 86 tuổi khỏe dễ rồi. Đây là khách này là ăn coi như từ lúc chắc cô là ăn từ lúc mà mới mở luôn quá. Dạ uống trà đá uống xăm đi ha. Dạ uống nước sâm đi. Dạ. Ồ, sáng sớm có uống sâm lạnh nó đã trời. Cái nước ở đây là nước trong, nó ngọt mà nó ngọt thanh nha, chứ nó không có, nó ngọt thanh chứ nó không có, nó ngọt mà giống như ngọt đường. Ăn thích lắm. Đó. Các bạn đừng quên là mình nêm nước mắm thôi nha, cái nước mắm mặn của ngoài ly á, hết sảy luôn. Đúng kiểu dân dã truyền thống. Hai đứa con uống xăm không gì đi làm luôn cho hai ly nữa. Dạ cho hết đi gì. Xuất sắc. Ồ, Quỳ giới thiệu quán này hay quá. Qua livestream người ta nhắc mà không có nhớ cái tên. Sáng nói hỏi Hào chứ cái quán bánh canh gì mà hôm qua người ta nhắc mà cuối cùng cũng tìm ra. Nghe nói ớt Tây Ninh này cũng cay, là cũng có cái vùng trồng ớt nào không Quy? Dạ, có nhiều. Không? Ớt cũng ngon á, ớt cay đúng không? Đây là giống như góc bếp vượt thời gian á. Trước mình đi Quảng Nam có một quán mì Quảng cũng vậy. Còn ở đây là quán của dì Ly chắc là cũng là một cái dạng mà
Góc bếp vượt thời gian. Chà, chắc phải nghĩ ra một lần series. Tại vì những cái quán như vậy mình không có, nó vẫn không có hợp, chưa có đúng cái tiêu chí của tiếng Rao. Rồi rất là hay. Xuất mồ hôi rượu ra hết trơn này. Đây là toàn cồn không á. Cồn của đêm qua. Gà cực kỳ ngon, đúng kiểu gà ta luôn. Đó. Dì Ly là có kế hoạch luôn, nay 78 tuổi đáng bán 2 năm nữa. 2 năm nữa là 80. Và giờ này tính là giải nghệ. Mà nói thì câu nghe thấy thương, không biết còn sống nổi. Không, dì Ly phải sống tới 90 tuổi để bán tới 12 năm nữa. Bánh canh mình chấm ăn với mì với tiếu chứ. Bây giờ là bán buồn rồi. Hồi mấy năm trước bán buồn đó. Giờ bán buồn. Mà mỗi lần hè á hả? Dạ. Xe đò là 6 chiếc, 7 chiếc đi chốt này qua kia. Nhưng mà tất cả đường đâu rồi giàu trong bà. Chỗ nào cũng ghé để dẫn học trò này ra. Ồ, học trò. Dạ. Mình bán rẻ. À dạ. Dẫn cho tụi nó ăn nó có lời. Dạ. Rồi lúc đó bán thôi còn biết mình bớt tiền nữa. Ví dụ múc cho chị 8.000 đến 10.000. Dạ. Tôi giá thì giá đằng 6 chiếc. Từ đó đi tham quan về đó. Dạ. Không học cũng ghé này đó. Chỗ này là bèo nhất, thấy không? Chỗ này bèo nhưng bèo mà chất lượng đúng không? Dạ. Giá bèo, giá mềm mà chất lượng. Giờ là bớt rồi, dạ. Bởi vậy có mấy bạn gọi không? Vậy là chắc mấy bạn đó là học sinh đó. Mấy bạn học sinh ở đây. Ừ, hồi dưới có học trò không? Học trò nhiều đúng không dạ? Hèn chi thấy mấy bạn. Mẹ bà tới trình giải phóng xong nó mang sang rằng tụi má tụi bay là cái việc trọng. Trời ơi nó ăn của mình thằng đó ở dưới Việt Nam cái này nè. Dạ. Cái trình đâu biết vừa giải phóng xong thằng nào ơi thằng nào nấy nó mang răng răng nó mang súng hết hồn hết vía luôn. Cái việc trọng hơn biết. Tôi bán 2 chế độ luôn. Cha bây giờ đi làm công an làm đủ thứ nè. Dạ, dạ. Ông này cũng kia. Đấy, các bác về đây còn người ta về thăm xong đồng nã là nay về đây trời vẫn có cắt theo. Ai về nghe trời, tại nhiều chuyện nó đẳng là gì. Nhiều chuyện. Không có ai nói chuyện với mình buồn. Dạ, như các bạn thân mến, bánh canh Bà Ly 60 năm 132 đường Nguyễn Thái Học. Ở đây phường mấy quên mất tiêu. Dạ, 132 Nguyễn Thái Học. Thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh. Không dễ lắm, cái quán này rất là lâu đời mà mình nghĩ là những ai mà về đến Tây Ninh là sẽ biết. Phương mấy? Phương 3 hả? Không vui mà dì Ly còn mạnh khỏe còn vui. Bạn nào có dịp đi về Tây Ninh hay mình đi Tòa Thánh hay mình đi hành hương nữa ghé mình ủng hộ dì Ly nha. Ôi 78 tuổi mà rất là dễ thương và đặc biệt là bánh canh rất là ngon. Dạ.
Bánh canh học trò. Ồ, dễ thương. Dạ, chào tạm biệt quý khán giả. Cái này là phải nói những góc bếp vượt thời gian. À.